Mùa xuân 2025 không phải là một mùa anime quá bùng nổ, không có quá nhiều bom tấn chiếm sóng, cũng hiếm bộ thực sự gây chấn động lòng trời lở đất hay khiến dân tình bàn tán xôn xao. Nhưng điều đó không có nghĩa là mùa này thiếu điểm đáng chú ý. Ngược lại, chính sự lặng sóng lại khiến các anime phải tự chứng minh giá trị bằng chất lượng thực sự, từ cốt truyện, nhân vật đến cảm xúc mà nó để lại sau mỗi tập. Trước khi bước sang một mùa cháy hơn Free Fire, hãy cùng tôi dạo một vòng mùa xuân xem có gì nhé. Lưu ý là sẽ chỉ tính những bộ bắt đầu phát sóng trong mùa thôi, và mọi đánh giá đều đến từ trải nghiệm cá nhân cùng ý kiến chủ quan của riêng tôi. Thêm nữa, tôi không có đủ công lực để cày hết cái sớ anime dài hơn lòng xe điếu, nên nếu có bộ nào bạn thích mà tôi không thích, bạn mê nhưng tôi lỡ chê thì cũng hoan hỉ nhé. Rank D, đáy xã hội. The Beginning After the End là một bộ anime chuyển thể từng khiến dân tình hóng như con ngóng mẹ, do tiểu thuyết gốc và bản webtoon khá nổi tiếng. Ấy nhưng mà Studio ACAT đã làm cái éo gì với bộ vốn lọt top vào anime được mong chờ nhất mùa xuân 2025 vậy? Thú thật, lúc xem tôi có cảm giác như có ai đó đang nhổ vào mặt mình thông qua cái màn hình vậy. The Beginning After the End mở đầu với nhân vật chính là vua Grey, một người tài giỏi nhưng cô độc. Sau khi hẹo, vị vua đã được tái sinh trong một thế giới phép thuật với cái tên Arthur Leywin. Isekai bình thường đã quá quen với cái mác harem một màu mì ăn liền rồi, nên muốn tạo được sự đột phá đòi hỏi sự nỗ lực rất lớn. Bản gốc thì làm được đấy, nhưng bản anime này thì không. Thường tiêu chí làm phim hay là show don't tell, còn cái bộ quần què này làm trái ngược lại. Cái cần sâu ra là tâm lý nhân vật hay hệ thống phép thuật vốn phức tạp trong nguyên tác thì không sâu. Thay vào đó, suốt cả 20 phút mỗi tập toàn là mấy cái lời thoại giảng giải hời hợt về thế giới rồi về xây dựng nhân vật. Trời ơi, đó là mấy thứ mà qua hành động, qua tương tác, qua trải nghiệm, qua cốt truyện thì người xem họ tự cảm nhận được chứ. Mắc gì nhét một mớ thoại vào rồi để nhân vật kể lể như đang thuyết trình vậy. Tôi đang xem anime cơ mà, có phải đi dự hội thảo ở dị giới đâu. Trong khi đó những khoảnh khắc cảm xúc hay những diễn biến quan trọng trong bản gốc bị tóm lại chắc chỉ trong vài giây. Shit, tôi nghĩ nên đổi tên lại đi. Thay vì The Beginning After the End thì nó nên là The End Before the Beginning mới đúng. Nói vậy chứ bộ này cũng có một ưu điểm, đó là có tính giáo dục rất tốt. Không chỉ dạy cách thuyết trình, mà The Beginning After the End còn là một nguồn tư liệu quý giá để sinh viên tham khảo cách làm slide nữa. Sau này ra đời chỉ cần bảo xem hết 12 tập The Beginning After the End là ra đời ai cũng nể mỗi bạn thôi đấy. Không có mùa anime nào yên bình trôi qua mà thiếu được mấy pha tế mì ăn liền. The Brilliant Healer's New Life in the Shadows là một sự pha trộn tẻ nhạt đến mức khó chịu của những mô típ isekai phổ biến nhất. Lại còn thêm cả cái trend tôi bị kích khỏi nhóm nhưng thực ra tôi là thằng mạnh nhất giấu nghề. Có khi bạn xem được tập đầu là đoán luôn ra cái kết rồi, không có lấy một điểm nào bất ngờ. Nhân vật chính thì vô hồn, khi Chúa tạo ra anh bạn chắc ngài đã cho hơi nhiều sức mạnh, nhưng cũng vô tình đổ vào đấy lắm hoạt chất ngu si nên anh bạn chả biết xài như thế nào. Mọi nhân vật khác thì lại như tắc kẻ hòa, ác cỡ nào rồi cũng sụt sủi khóc lóc chỉ sau 5 phút có mặt của nam chính. Còn không thì cũng chỉ đơn thuần là độn thêm cho đội hình harem thêm dày đặc. Từ tsundere, loli, gái cơ bắp, gái bánh bèo, ngực to đến ngực phẳng, không thiếu thứ gì. Chỉ thiếu mỗi một cốt truyện dễ nuốt hay chút gì đó được gọi là sáng tạo thôi. Vẫn là cái kiểu tôi bị kích khỏi nhóm, nhưng thực ra tôi là thằng mạnh nhất giấu nghề. Mùa này còn có The Unaware Atelier Meister. Với bộ này thì mọi thứ thì ổn, trừ cốt truyện và nhân vật chính. Cậu ta là định nghĩa hoàn hảo cho định nghĩa óc toàn cức, ngây thơ và đần thối đến mức khó chịu. Lúc nào cũng đổ lỗi cho bản thân, tự xem mình là kẻ vô dụng, chứng kiến thủ lĩnh nhóm cũ bắt nạt quấy rối người khác, và chính bản thân mình cũng bị đối xử như chó. Vậy mà bro này vẫn có thể nghĩ rằng người đó là người tốt. Mẹ, chắc chỉ có đa cấp mới đủ trình cho ông bạn biết thế nào là mùi đời. Càng khó hiểu hơn nữa khi những cô gái xung quanh vốn có vẻ chín chắn hơn nhiều lại tỏ ra có tình cảm đặc biệt với cậu. Khác gì hoa nhài cắm bãi phân châu không? Mà vô lý là đứng trước một thằng khứa tự ti thái quá như thế, nhưng ai cũng đồng lòng khiến cậu trở nên tự ti hơn nữa. Mỗi tập phim đều có cùng một trò hề. Có một vấn đề nào đó xuất hiện, khứa men tuyệt vời của chúng ta nghĩ ra một kế hoạch kỳ diệu để giải quyết. Xong xuôi thì mọi người nói dối anh ta rằng thực ra cái ý tưởng đấy không hiệu quả lắm đâu, và tên thiểu năng kia tin họ. Lại hờn dỗi nghĩ rằng anh ta chỉ là một thằng khốn nạn cấp thấp. 12 tập như một. Ai shiba. Thời buổi này mà kiếm được một cái bộ ecchi ra hồn chắc còn khó hơn cả cái đề thi năm nay của 2K7. Đáy bảng mùa này ở mảng ecchi, tôi có Haite Kudasai Takamine-san. Tóm tắt trong vòng một câu là mỗi lần nữ chính cởi tam giác su chiêng ra thì sẽ có thể du hành ngược thời gian. Thế éo nào trong một lớp học yên lặng,
ai cũng có hai con mắt và hai cái lỗ tai, nhưng không ai thắc mắc gì khi có một thằng con trai đứng dậy bước tới chỗ cô gái nổi tiếng nhất lớp, rồi quỳ xuống và nghịch đồ lót của cô ấy, trong khi cô ấy rên rỉ như thể đang lên đỉnh Olympia. Học sinh lớp đấy bị mù với điếc hết rồi à? Ngôi trường đấy dành cho người khuyết tật sao? Hồi xưa tôi ngồi trong lớp mà ngáp một cái thôi cũng đủ để lên sổ đầu bài ngồi rồi. Còn thằng khứa này thì lại được hưởng cái cao lương mỹ vị gì thế này. Bộ này đúng ra là có tác rom-com kèm yếu tố ecchi, nhưng thú thực là nó phải ngước lên tỷ năm nữa mới thấy cọng lông của hentai, chứ đừng nói là rom-com. Nam chính, nữ chính có mối quan hệ chả đâu vào với đâu. Cái yếu tố du hành thời gian cũng chả để làm gì, chỉ trở thành cái cớ để cô nàng lạm dụng cảnh thay đồ, hệt như một cái mớ fetish lộn xộn mà thôi. Điều gì sẽ xảy ra nếu người bạn thầm thích thời trung học thật ra là một android tùng dịch bị lỗi và dọn vào ở chung một căn hộ với bạn? Bộ Makina Sans ở Lovebot sẽ cho bạn câu trả lời bằng 12 tập phim thách thức sự chịu đựng của người xem. Eita Aotsu là một chàng otaku mê robot nhưng nhút nhát, bất ngờ phải sống chung với bạn học Makina Agatsuma, thực chất là một android được chế tạo để phục vụ chuyên ân ái nhưng đã bị hỏng. Tưởng đâu đây sẽ là một bộ vừa hài hước vừa ấm áp, ai ngờ lại chỉ là một chuỗi lặp vô tận của những pha dù quến vụng về và những đám mây hơi nước dày đặc. Mà bộ này làm gì có cốt truyện, lúc nào tôi cũng chỉ thấy Makina gặp lỗi trong một tình huống gợi cảm nào đó. Eita hoảng loạn, cô cố gắng tìm hiểu về tình yêu thông qua tiếp xúc da thịt và rồi bị ai đó suýt bắt gặp nên đành bỏ dở cuộc vui. Cứ thế lặp lại thêm tí hiệu ứng rung lắc vòng 1 vòng 3. Makina dù là robot nhưng còn thua cả mấy bia cứng làm mô hình dựng ở cửa hàng nữa. Eita thì chỉ có đúng một đặc điểm là tâm lý thiếu niên hoảng loạn vì cái. Phần còn lại của dàn cast tồn tại chỉ để nghĩ ra cách mới khiến Makina cởi bớt đồ. Nhìn cái poster này xem, bạn có thấy được cái gì khác ngoài bưởi không? Yandere Dark Elf, She Chased Me All The Way From Another World là câu chuyện xoay quanh việc một nàng elf isekai ngược về thế giới thực rồi chuyển đến sống cùng nam chính. Được cả đôi, chả ai ra hồn. Nam chính thì dập khuôn, cô Dark Elf Yandere thì cũng chỉ là khuôn mẫu Yandere tiêu chuẩn, không hơn không kém. Bạn cứ đọc cái tựa thôi là đủ rồi, chứ chả cần phải coi phim, vì đó chỉ là tổ hợp của mấy pha hài nhạt và vô số những màn ero nửa vời. Nếu điểm thu hút chính là cảnh nóng thì ít ra cũng phải cho người xem cái gì đó chứ. Nhưng vì đây không phải là hentai nên nhiều nhất bạn có thể thấy là một bộ ngực to nảy tưng tửng thôi. Vì vậy nên mấy bộ kiểu này chả có tí hiệu quả nào cả, mà sao mùa nào cũng nhàn nhạt. Nếu họ thực sự muốn chiều chuộng người xem bằng ero thì đi làm hentai luôn đi. Làm mấy cái nhảm nhí bullshit này làm gì? Rank C, cận đáy xã hội. Trên đáy xã hội thì chúng ta có rank C, cận đáy xã hội, còn cứu được cái gì đấy, nhưng chơi một lần là đã quá đủ rồi. Với From Old Country Bumpkin to Master Swordsman thì ngay từ đầu tôi đã chẳng có mấy kỳ vọng. Với phần giới thiệu và dàn nhân vật có vẻ như lại là một kiểu main bá đạo ngơ ngác và dàn harem bu quanh, thì tôi đoán đây sẽ là một anime xem xong phát quên luôn. Y chang. Điểm sáng hiếm hoi là đây không phải là isekai, và nhân vật chính là một kiếm sĩ trung niên rời bỏ ngôi làng yên bình để lên kinh đô làm giảng viên dạy kiếm. Ít ra nó cũng giúp bộ anime khác biệt với hàng loạt nhân vật chính là mấy cậu nhóc tuổi teen học cách leo rank sức mạnh. Nhưng cũng chỉ được cái tiền để thế thôi, chứ toàn bộ cốt truyện cứ như là một cái loop vô tận. Lúc nào cũng có người nghi ngờ tài năng của nhân vật chính, rồi ổng ấy lại trổ tài để khiến tất cả há hốc mồm. Mạch chuyện dậm chân tại chỗ, chỉ như đang câu giờ đến tình huống ngầu lòi tiếp theo cho mền múa. Đã thế mấy mối quan hệ tình cảm nó cứ sàm sàm kiểu gì ấy. Vì trái ngược với cái phong thái của một ông chú 40 tuổi múa kiếm nghệ cả củ, thì dàn harem xung quanh toàn là các cô gái tầm 20 tuổi. Mỗi lần có một cô gái mới xuất hiện thì lại hóa ra là đệ tử cũ của ông chú. Cứ 2 tập lại lặp lại một lần như thế, hết chuyện. Việc một bộ isekai chọn phong cách chiến đấu mecha trong bối cảnh vũ trụ thì quả thật là làn gió mới so với mô típ fantasy lập guild đánh quái hay thăng hạng phép thuật đã quá quen thuộc. Tuy nhiên nói vậy không có nghĩa là I'm the evil lord of an intergalactic empire là viên kim cương giữa bãi rác. Nhân vật chính là bộ này bi kịch vờ lờ. Anh bị vợ NTR phát hiện ra bấy lâu nay mình cặm cụi chăm sóc con thằng khác. Chưa đủ, con người khốn khổ này còn bị công ty buộc tội tham mô nữa. Sau khi thoát khỏi cái kiếp trầu chó, anh được tái sinh vào thời đại khoa học viễn tưởng và quyết tâm trở thành một bá tước xấu xa. Xem bộ này cứ như là đang nhảy lò cò vậy, toàn bị ngắt quãng ngang xương. Cứ đang dở dang một hành động thì lại chuyển sang một hành động khác với một nhân vật khác. Chưa kịp hiểu cái mẹ gì đang xảy ra thì bị xách đít ném qua chỗ khác rồi. Cái cần ngắn gọn xúc tích thực sự là động cơ hành động của main thì lại cứ bôi dài ra, cứ dành thời gian thêm thắt mấy cái chi tiết cảm động hay quá khứ khiến nhịp phim bị lê thê không cần thiết. Ngay cả nhân vật chính cũng tảo lao nữa, bảo là sẽ thành evil lord
nhưng hành động chả có tí nào gọi là tà ác nhẫn tâm. Có thể do mặc cảm từ kiếp trước, hoặc đơn giản là vì anh ta quá đần để có thể trở thành một người tâm cơ toàn tính. Mấy phản ứng bị phóng đại lên, biểu cảm thay đổi liên tục, còn suy nghĩ thì hời hợt. Dù cũng có một chút gọi là hài hước đấy, nhưng nhìn chung vẫn là nhạt như nước ốc. Giữa hàng tá câu chuyện Isekai được sản xuất bằng máy photocopy, tôi có thể khẳng định Theogonia chọn một hướng đi rất riêng. Nhân vật chính là Kai, một chàng trai bình thường tham gia chiến đấu trong một cuộc chiến khốc liệt giữa loài người và bán nhân. Thế giới trong bộ này được xây dựng khá là nổi bật và khắc nghiệt, nơi mà khái niệm hòa bình chỉ là giấc mộng viển vông. Kai buộc phải học cách kiểm soát sức mạnh ngày càng lớn của mình với sự giúp đỡ từ những người xung quanh. Dù có yếu tố chuyển sinh và ký ức về thế giới hiện đại, Theogonia vẫn tập trung vào cuộc sống và xung đột khốc liệt tại thế giới giả tưởng này. Mặc dù bối cảnh được xây dựng cũng không đến nỗi, nhưng vấn đề là phần lớn thông tin lại được dạy cho khán giả thông qua các đoạn hội thoại khô khan. Để cho dễ hình dung thì hãy tưởng tượng thằng bạn của bạn mới bước ra từ siêu thị và nó nói với bạn là: "Này, tao vừa đi ra từ siêu thị, nơi chúng ta trao đổi tiền lấy thực phẩm." Bạn có nghĩ lập tức ngay đến việc tống nó vào viện không? Nói chung là giống như cách The Beginning After the End thuyết trình vậy. Đỡ hơn là cái bộ này chỉ thuyết trình về thiết lập thế giới thôi, còn vẫn để nhân vật tự thân vận động. Mà nói về nhân vật thì cũng chả có gì ấn tượng. Men thì ngày càng trở nên quá bị lụy và ngây thơ. Trong một thế giới mà mọi người phải chiến đấu để sinh tồn, sống chết nghẹt thở từng giây, thì việc hành xử như vậy thực sự ngớ ngẩn và cringe. Anh bạn này thực sự thánh mẫu đến mức nếu lòng tốt của anh bạn là điện thì nó sẽ có thể thắp sáng cả trái đất đấy. The Gorilla Gods Go to Girl, dịch ra là cô gái được thần khỉ ban phước. Trong một thế giới mà ai sinh ra cũng được một vị thần thú ban cho sức mạnh nào đó, nữ chính Sophia Rieler nhận được lời chúc phúc từ thần khỉ đột. Cơ bắp siêu phàm, tốc độ, sức bền của một con gorilla đều hội tụ nơi cô gái trẻ trung xinh đẹp. Nghe cũng có vẻ hài bữa ấy nhỉ. Khởi đầu thì có vẻ thú vị, nhưng vấn đề cốt lõi nằm ở nhân vật chính Sophia. Cô hành xử rối rắm, thiếu định hướng, lúc nào cũng như con nai vàng ngơ ngác. Và quan trọng nhất là thiếu bản lĩnh cá nhân giữa một cuộc tình tay ba và những pha thả thính. Dù là nữ chính, nhưng bằng một cách nào đó, Sophia vẫn bị dẫn dắt bởi các anh chàng xung quanh, hy vọng một trong số họ sẽ hiểu được lòng mình. Ngay cả cái tiền đề nhằm tạo ra sự mới lạ và sáng tạo, rồi cũng chả đi đâu về đâu. Phim cố gắng tạo miếng hài, nhưng mà tôi chả cười nổi. Dù thi thoảng cũng khá thích việc Sophia đủ mạnh để bẻ đầu người khác nếu muốn, nhưng mấy anh chàng vẫn cứ cố gắng bảo vệ cô. Your Forma là một bộ anime lấy bối cảnh trong một thế giới có cả con người lẫn android. Trọng tâm là các robot Amicus có khả năng lặn vào ký ức, số hóa của con người để điều tra tội phạm, được vận hành nhờ công nghệ Your Forma. Dù light novel gốc từng đạt giải tại Dengeki Novel Prize lần thứ 27 vào năm 2021, nhưng bản anime lại là một nỗi thất vọng. Ngay từ đầu, bộ phim đã ném khán giả vào một bối cảnh lạ lẫm mà gần như không có phần dẫn dắt gì cả. Điều này không hẳn là sai nếu anime tiếp tục được triển khai hợp lý để từ từ lý giải. Nhưng dĩ nhiên là nó đã không làm được mà chỉ tổ tạo thêm cảm giác rối rắm. Đơn giản là vì anime bỏ luôn tập 1 light novel mà chuyển ngay sang tập 2, trong khi tập 1 chính là nền móng thiết lập mối quan hệ nhân vật, bối cảnh thế giới và động lực truyện. Do thiếu mất nền tảng nên mối quan hệ giữa hai nhân vật chính Echika và Harold cũng trở nên khó nắm bắt. Echika thì cứ mãi giữ nguyên trạng thái lãnh đạm và đơn điệu. Harold vốn được xây dựng để tạo sự đối lập và hài hước, nhưng những nét cá tính đó lại giống như những đoạn mã lập trình sẵn hơn là sự duyên dáng tự nhiên. Yếu tố trinh thám cũng tầm thường, lẳng nhằng. Các nhân vật dùng công nghệ Your Forma lặn vào ký ức số để khám phá manh mối, nhưng hầu hết mấy tình tiết đó chả mang lại được cái màn móc nối suy luận đỉnh cao nào. Thật đáng tiếc trong khi Your Forma có tiềm năng rất lớn, nhưng lại bị bóp méo thành một phiên bản nửa vời hời hợt. Can a boy girl friendship survive? Liệu tình bạn giữa nam và nữ có tồn tại không? Cái tên nghe có vẻ đồng cảm với nhiều người đấy, nhưng mà cần gì xem anime để biết câu trả lời, vì ngay từ cái tựa đã là đáp án luôn rồi. Tình bạn thuần khiết giữa hai người khác giới, Iashinai. Làm éo gì có chuyện đó, còn cẩn thận thêm 2 dấu chấm than cho chắc ăn. Tôi thấy dù nhiều người có vẻ thích bộ này, nhưng thú thực với tôi nó chả có gì đặc biệt cả. Chúng ta có một cô gái tóc xanh cute và một nam chính nhạt nhòa chẳng đóng góp được gì cho câu chuyện. Các nhân vật cứ thế mà lải nhải về cái gọi là tình bạn thân thiết, cứ tung hứng qua lại hoài mà chẳng có gì xảy ra. Đây, để tôi phác họa cho bạn nhé. Cô gái tóc xanh cố gắng gần gũi với nam chính chán òm kia, cố tình tạo ra mấy khoảnh khắc hơi mờ ám kích thích vượt mức pickleball. Nhưng ngay đúng khoảnh khắc tưởng sắp có nụ hôn đầu thì tự cô phá hỏng chuyện. Dù tôi méo hiểu lý do vì sao cô thích nam chính, nhưng ít ra thì cũng đừng suốt ngày tự phá game rồi về nhà hờn dỗi các kiểu, vì người ta không hiểu mình chứ.
Người ta có phải thánh đâu mà biết mẹ muốn gì hả mẹ trẻ. Đây chính là hậu quả của thứ tình cảm nửa thật nửa đùa, vừa làm người trong cuộc hoang mang, vừa khiến người ngoài cuộc ức chế. Ai mà hay bị friendzone coi chắc tức nổ đom đóm mắt luôn. Có thể bạn thấy vài khoảnh khắc dễ thương, nhất là nếu bạn là người thích tình bạn chuyển biến thành tình yêu. Nhưng cute thôi là chưa đủ. Tôi không thích cái cách series này cố gắng hợp lý hóa một mối quan hệ, mà một người thì cứ ẩn ý rồi buộc người kia phải hiểu, còn người kia thì não quá bé để hiểu. Tiếp theo là một bộ healing chữa lành, nhưng tôi thấy giống mấy liều thuốc ngủ hơn. Xem xong sáng hôm sau dậy quẹt nước miếng ngơ ngác không biết tối qua sao ngủ dễ thế. Với Zatsutabi That's Journey, chúng ta theo chân mangaka Chika trong những chuyến du hành khắp Nhật Bản cùng với một vài người bạn. Thông thường, các bộ Iyashikei chữa lành như thế này sẽ tập trung vào việc tạo ra bầu không khí thư giãn và đánh đổi lại là không có cốt truyện rõ ràng. Do đó thường phải có dàn nhân vật chính sinh động để bù đắp cho sự thiếu vắng mạch truyện. Nhưng vấn đề của Zatsutabi là ngay cả nhân vật cũng chỉ là những cô gái vô hồn, chả khác gì những hướng dẫn viên quảng bá địa điểm du lịch cả. Không có gì sai khi họ đưa ra thông tin về các địa danh mà câu chuyện diễn ra, nhưng phải có sự tương tác thú vị và những cá tính nổi bật để gắn kết họ lại chứ. Đáng tiếc là không có. Đơn giản là đi chơi và đi chơi, thế thôi. Về mặt hình ảnh, phim trông ổn, nhưng vấn đề là ở phần xử lý hậu kỳ. Nhiều bối cảnh trông như ảnh chụp vậy, khiến các cô gái trông lạc quẻ hẳn với background luôn. Nếu bạn đang tìm kiếm một bộ Iyashikei với dàn nhân vật đáng yêu và có ý nghĩa, hãy tìm đến những cái tên như là Yuru Camp hay Flying Witch thì hơn, hoặc hai bộ khác trong mùa này mà tôi sẽ nhắc tới sau. Chuzenji Sensei Momonoke Kogiroku lấy bối cảnh năm 1948 tại một trường học nơi các hiện tượng siêu nhiên liên tục xảy ra. Kana là một cô học sinh năm 2 thường xuyên chứng kiến mấy chuyện kỳ lạ và đến tìm thầy Chuzenji để nhờ thầy giải đáp các bí ẩn đó. Nghe setting thì có vẻ là một bộ trinh thám siêu nhiên và chúng ta sẽ có những màn phá án xem đến đâu là cuốn đến đó. Nhưng không, các vụ án quá đơn giản. Nếu bạn từng đọc hoặc xem bất kỳ tác phẩm trinh thám nào, bạn sẽ đoán được diễn biến ngay từ 10 phút đầu tiên luôn đấy. Tên bộ này dịch ra là nhật ký giảng luận về yêu quái của thầy Chuzenji. Thầy giải được hết. Y như cái tựa luôn, dù cô học trò Kana cũng giúp gom manh mối này nọ, nhưng cuối cùng thì ông thầy vẫn luôn là người giải hết mấy cái bí ẩn một cách lèo lèo, chả kịp cho người xem thấy suy luận hay cài cắm chi tiết rỉ ráo. Cảm giác cứ như Chuzenji bước vào khung hình rồi tường thuật lại cho khán giả nghe vậy, theo một cách rất là speedrun. Còn Kana thì tồn tại để làm cái ống truyền thông tin để các bí ẩn được dẫn về phía Chuzenji, không có mục đích nào sâu sắc hơn. Cũng vẫn là thầy Chuzenji, nhưng ở bối cảnh hiện đại hơn và bằng một bộ đồ như thể mix giữa Conan với Kaito Kid, thì chúng ta sẽ có được The Dinner Table Detective. Và cũng như câu chuyện của thầy Chuzenji, cái mác trinh thám không biết để làm gì khi mà mấy bí ẩn chỉ là trò con nít, ai ai cũng dễ dàng nhìn ra. Chỉ có mấy nhân vật là không. Xem phim này giống như đang xem cảnh sát điều tra một vụ án mà bằng chứng đã có đầy đủ, chỉ là họ không chịu nhìn kỹ mà thôi. Những người mang danh thám tử càng về sau càng thụt lùi IQ. Nhân vật chính chịu trách nhiệm gánh còng lưng cũng chẳng phải thiên tài hay gì. Anh ta đơn giản chỉ là người có đầu óc thực tế và suy nghĩ hợp lý thôi, vì mấy người còn lại óc quá. Thực ra thì tôi thấy yếu tố phá án chỉ mang tính chất phụ trợ. Thay vào đó phim tập trung thể hiện thế giới thượng lưu và đưa ra vài lời chỉ trích xã hội. Nhưng kể cả ở khía đó thì có tập làm tốt, nhưng có tập lại chẳng đi đến đâu, bởi bản thân kịch bản cũng không nhất quán ở trong vai trò ấy. Tóm lại, nếu bạn kỳ vọng một loạt trinh thám hấp dẫn với âm mưu, manh mối, suy luận và cao trào thì nên xem Conan còn hơn, thay vì cố ép bản thân nhìn cái anh bạn này lượn lờ qua lại với quả outfit không khác gì collab giữa Conan và Kaito Kid. Tiếp theo, hãy cùng đến với những bộ nằm ở ranh B, bình bình, vừa đủ có thể xem, chê thì không thể chê, mà đánh giá là tốt thì cũng chưa hẳn. Nói chung được thì cũng cứ thử. The Shiunji Family Children là một trong những cái tên gây tò mò nhất của mùa này. Chủ yếu vì mô típ có vẻ như côn trùng, cộng tác giả là cha đẻ của Loser 300 Chap. Nhưng bất ngờ và may mắn là nó không rơi vào những cái bộ đáy xã hội dưới kia. Câu chuyện bắt đầu khi 7 anh chị em cùng sống chung trong một nhà bỗng phát hiện ra họ không phải là anh em ruột. Kể từ đó các cô em gái bắt đầu công khai theo đuổi anh trai Shiunji. Nghe kịch bản thì có vẻ hơi rác, nhưng sự thật là trong 7 tập đầu của Shiunji Family, lượng phát triển tình cảm nhân vật chắc còn nhiều gấp nhiều lần mấy mùa bạn gái thuê cộng lại. Nam chính Shiunji tuy vẫn có những nét quen thuộc của một main harem, nhưng ít ra cũng không đến nỗi mồm to não bé vô dụng. Shiunji điềm đạm, biết quan tâm đến các em gái nuôi của mình. Hai cô em nàng nổi bật nhất là Oka và Minami thì được khắc họa rõ nét, dù đôi lúc vẫn không tránh khỏi sự cringe đặc trưng của thể loại này.
Nhưng bên cạnh đó thì cũng có những nhân vật mà tôi không hiểu tại sao lại phải cho vào làm gì. Điển hình là ông con trai còn lại trong nhà là Shion. Mỗi tập ló mặt ra khoảng 1-2 phút cho khán giả nhớ mặt là hết nhiệm vụ. Bộ này thực ra là hơi tham, vừa muốn nghiêm túc thể hiện những mâu thuẫn trong tình cảm phát sinh từ nội bộ trong gia đình, lại vừa không muốn bỏ kiểu harem quen thuộc, với nam chính vô tư và dàn nữ chính luôn cố gắng nhào vào chàng trai của mình bất cứ khi nào. Nên đôi khi xem sẽ có cảm giác một chân hai thuyền ấy. Once Upon a Witch Death kể về Meg Raspberry, một cô phù thủy trẻ phát hiện mình sẽ bị chết vào đúng sinh nhật 18 tuổi. Để thoát khỏi cái chết, cô buộc phải thu thập 1.000 giọt nước mắt hạnh phúc. Thế là với thời gian đếm ngược, Meg bắt đầu hành trình giúp đỡ người dân ở thị trấn Lapis. Giống như Frieden, Once Upon a Witch Death chạm đến tận cùng cái cốt lõi thật nhất của con người, sự mong manh của sinh mệnh. Qua góc nhìn của Meg, ta thấy cô buộc phải ra ngoài chạm cỏ, gặp gỡ những con người lạ, học cách lắng nghe và đồng cảm. Tuy nhiên, điểm yếu lớn nhất lại nằm ở chính yếu tố trung tâm là cơ chế thu thập nước mắt hạnh phúc. Việc không thể xác định rõ liệu những giọt nước mắt ấy có thực sự là xuất phát từ hạnh phúc hay không, khiến hành trình của Meg thiếu cơ sở vững chắc. Dù cô đã cố gắng áp dụng chiến lược và suy nghĩ thực tế hơn, thay vì chỉ chạy lòng vòng giúp đỡ người khác, nhưng rồi Meg vẫn bị quăng vào những bài học đạo lý, thay vì được tư duy giải quyết vấn đề một cách hợp lý. Thêm vào đó, sự vui tươi đôi lúc hơi quá đà của Meg làm giảm mức độ nghiêm trọng và tính khẩn cấp của việc mình sắp chết tới nơi. Dù có ý tưởng ấn tượng và nhân vật dễ mến, bộ phim này vẫn chưa xử lý tốt những khâu quan trọng trong câu chuyện. Tôi đang đau đầu không biết cho cái bộ này vào đâu. Vì nếu bạn không hề quen thuộc với dòng thời gian chính của Gundam, tức Universal Century, thì bạn xem sẽ chả hiểu lắm về cái gì đang xảy ra đâu. Nhưng với những fan Gundam kỳ cựu thì đích thị bộ này sinh ra để dành cho họ. Phim đặt giả định Zeon đã chiến thắng One Year War và câu chuyện chủ yếu diễn ra tại Side 6, một trạm không gian độc lập nay trở thành chiến trường giằng co giữa các phe phái thuộc tộc Zeon. Và đúng như truyền thống, lại là mấy đứa tuổi teen New Type bị đẩy vào buồng lái. Ba nhân vật Shuji, Amate và Nian bị kéo vào những trận chiến Battle Clan khốc liệt. Nói cho đúng thì mấy ní đó nên được xem là nhân vật góc nhìn, thì đúng hơn là nhân vật chính. Vì ta chứng kiến thế giới thông qua họ, nhưng câu chuyện không hoàn toàn xoay quanh họ. Thậm chí nếu tách nó ra để phân tích độc lập, thì bạn sẽ thấy bộ ba này được xây dựng rất mờ nhạt. Tôi thấy điểm sáng thực sự đến từ các nhân vật cũ như Cha, Lala hay Kaisilia cơ. Vấn đề lớn nhất của phim là cấu trúc và độ dài. Nhịp phim từ giữa trở đi tăng tốc đến mức chóng mặt, làm mờ nhòa nhiều tình tiết và cản trở phát triển nhân vật. Vì thế nên nếu dạo chơi một vòng ở mấy diễn đàn của fan Gundam thì sẽ thấy họ bảo biên kịch phần này không chơi đớ nữa, mà là đớ chơi biên kịch. Nhưng với những thương hiệu lâu đời như Mobile Suit Gundam thì đến một thời điểm nào đó, fan chỉ muốn thấy nó kỳ quặc hơn, khùng hơn là đã quá đủ rồi. Phim vẫn giữ được tinh thần Gundam cốt lõi. Các trận chiến tuyệt vời vẫn được tái hiện tốt, thiết kế nhân vật, phông nền, màu sắc, hiệu ứng, những khoảnh khắc chớp mắt là lỡ, tất cả đều đỉnh cao. Tuy vậy thì phần này tôi vẫn đánh giá cao tính truyền cảm hứng là chính, chứ rush ác quá nên vẫn còn nhiều thiếu sót trong phát triển nhân vật lắm. Rock is a Lady's Modesty là một anime âm nhạc kể về Lilisa Suzunomiya, một tiểu thư kiểu mẫu trong một ngôi trường dành cho nữ sinh quý tộc, nhưng lại giấu kín niềm đam mê nhạc rock. Khi gặp Otoha Kurogane, con gái của một gia đình chính trị cũng âm thầm cháy trống, cả hai tìm thấy sự đồng điệu trong âm nhạc và khao khát giải phóng bản thân. Xét về thể loại, dù là anime về ban nhạc nữ, nhưng Rock Lady khá mạnh bạo chứ không thiên hướng ngọt ngào dễ thương hài hước. Hai nhân vật chính là tiểu thư lúc ở trường thì thảo mai, về nhà cái là hóa thú luôn, chơi rock bằng cả tính mạng. Bộ này ấn tượng nhất là âm nhạc, cực cháy luôn, dù lựa chọn thể loại nhạc không lời. Chắc vì mấy mắm bắn bút chửi còn hay hơn hát nên cũng chả cần vocal làm gì. Các màn trình diễn guitar và trống được dàn dựng sống động bằng công nghệ motion capture từ ban nhạc thực thụ Bandmate, kết hợp hoạt họa 3D CG. Có thể nó sẽ hơi gượng gạo trong cách chuyển động, nhưng đa phần anime âm nhạc đều được làm theo kiểu như thế thôi, nên tôi cũng quen rồi. Tuy nhạc thì cháy khét, nhưng với tôi thì phát triển nhân vật vẫn còn hơi kém một chút. Các cô nàng luôn cố gắng chứng minh rằng rock là phải gào thét, phải vang tục, và mấy tiểu thư đài các làm vậy thì buồn cười và thú vị, cứ thế lặp lại hơi nhiều. Phim muốn chúng ta tin rằng Lilisa phải sống thật với chính mình, nhưng thực tế cô vẫn phải nỗ lực gấp đôi để giữ hình tượng quý cô hoàn hảo và đạt danh hiệu Noble Lady để làm mẹ vui lòng. Nên sức nặng của việc phá vỡ hình mẫu bản thân cốt lõi chưa được truyền tải đầy đủ lắm. Tinh thần Sentai trước giờ thường luôn hướng tới tình đồng đội và niềm tin vào công lý. Tuy nhiên, chính vì công thức quá rõ ràng và cũ kỹ mà nhiều tác phẩm hiện đại, trong đó có Go Go Loser Ranger, đã khai thác thể loại này theo hướng lật ngược lại mọi giá trị quen thuộc để bóc trần những mặt tối ẩn sâu lớp mặt nạ anh hùng. Go Go Loser Ranger mùa này không chỉ là một bản parody siêu anh hùng như mùa 1 nữa,
mà bắt đầu lật mở tấm màn che giấu sự tha hóa của tổ chức Dragon Keepers và đào sâu hơn vào những mâu thuẫn tư tưởng giữa quái vật, con người và những kẻ mắc kẹt ở lằn ranh giữa hai bên. Nửa đầu mùa phim khá chậm và thiếu liền mạch, phần lớn thời lượng dùng để giới thiệu lại các nhân vật và chủ đề vốn đã được đề cập từ mùa trước. Tuy nhiên khi bước sang nửa sau, mạch truyện tăng tốc rõ rệt, đẩy khán giả vào những cú twist nặng đô đầy kịch tính. Cốt lõi của season 2 là arc Invader Rights Association. Đáng tiếc thay là trong manga arc này đã làm khá tốt, nhưng lên anime bị gọt dữ quá, thành ra khiến mạch truyện trở nên rối rắm và khó theo dõi. Điểm mạnh nhất chắc chắn là giả nhân vật. Đi vẫn giữ được sự lôi cuốn của một kẻ thông minh, đầy mâu thuẫn và đôi khi còn người hơn cả con người. Sự xuất hiện của Hisui, Yakushi và các thí nghiệm quái vật lai tiếp tục làm dày thêm chiều sâu cốt truyện. Tuy đến lúc động cơ của một vài nhân vật bị lạc nhịp trong dòng chảy câu chuyện, tổng thể dàn cast vẫn khá ok. Ai đáng yêu thì vẫn đáng yêu, đứa nào đáng ghét thì thành công khiến tôi thấy tởm. Như với đám Dragon Keepers chẳng hạn. Nhìn đi từng bước lật đổ lũ đấy khá là thỏa mãn. A Ninja and an Assassin Under One Roof là một trong những trải nghiệm lạ đời nhất của tôi trong mùa này. Nhân vật chính Satoko từng cùng nhóm ninja phản loạn trốn khỏi làng để tìm kiếm một cuộc sống tự do. Nhưng rồi Satoko bị bỏ lại. Lúc đó Konoha bất ngờ xuất hiện và cứu rỗi cô bằng cách đề nghị rằng Satoko sẽ hỗ trợ cho cô ta giết người bằng cách biến nạn nhân thành lá cây. Đổi lại, Konoha sẽ chu cấp cho cuộc sống hàng ngày của Satoko. Thế là mở ra một cuộc sống đồng hành bất đắc dĩ giữa sát thủ và ninja. Nếu bạn còn nhớ cái bộ Need Otaku hồi mùa đông tôi từng đề cập, thì bộ này là một phiên bản tốt hơn nhiều. Dù có vẻ ngoài giống một bộ Cute Girl Doing Cute Things, bộ phim thực chất lại khá đạt. Y như một cú tweet vả vào mặt ai vì cái visual dễ thương mà tìm vào. Một vài tình huống trong phim thực sự rất nặng đô. Người vô tội bị truy sát, người bị biến thành lá vân vân và mây mây, nhưng được bọc bởi cái vỏ ngoài hài hước. Nên kiểu xem bộ này rất hay lỡ mồm cười. Vừa mới cười xong thì địa ngục tao tới đây luôn. Điểm quyết định việc bạn có thích bộ này hay không chính là mối quan hệ giữa Konoha và Satoko. Sự kết hợp giữa một người khó gần và một người ngốc nghếch lại tạo nên nét duyên đặc biệt, vừa hài hước vừa dễ mến. Yếu tố Yuri cũng không ngần ngại được thể hiện, nhưng càng về sau tôi lại càng thấy mối quan hệ này hơi toxic nha. Nói chung là bộ này rất 50-50, thể loại nửa bạo lực nửa hài hước, tình cảm thì nửa dễ thương, nửa lệch lạc. Những fan Conan thì đa phần chắc cũng ít nhiều biết đến Yaiba. Tác giả Gosho Aoyama rất khoái để mấy nhân vật trong các bộ của ông cameo qua lại. Anh chàng Okita này vốn dĩ là nhân vật trong bộ Yaiba đó. Còn nữ chính của Yaiba là Sayaka, nhìn cứ như là phiên bản nhỏ tuổi của Ran vậy. Nhân vật chính của Yaiba là một cậu nhóc lớn lên trong rừng cùng cha mình, cho đến một ngày hai người chuyển đến thành phố và sống chung với gia đình Sayaka. Cậu theo Sayaka đến trường rồi gặp được đối thủ định mệnh là Onimaru. Sau khi bị Yaiba knock out, Onimaru biến thành ác quỷ nhờ một thanh ma kiếm. Thực ra thì về cốt truyện thì Yaiba không cố gắng tái định nghĩa lại thể loại shonen hay gì cả. Nó vẫn đi theo cấu trúc quen thuộc với các bước phát triển dễ đoán, nên nhiều người hẳn sẽ bảo là nhàm chán. Yaiba thì là kiểu main mà bạn sẽ thấy là một là đáng yêu, hai là cực kỳ phiền với cái cá tính đặc trưng là bố láo bố lếu quái gầy sự. Sayaka thì đơn giản là một nhân vật nữ đi theo main cổ vũ phò trợ. Nếu muốn tìm kiếm sự mới lạ hay đột phá thì không có đâu. Yaiba biết rõ mình làm gì và làm đúng điều đó thôi. Những pha chiến đấu cũng được Wit Studio dàn dựng đẹp mắt. Chất lượng đồ họa có thể nói là một trong những top tier mùa này luôn đấy. Nên nếu chọn xem Yaiba thì cứ thả lỏng cơ mặt ra mà thư giãn thôi. Mùa này chúng ta có Mono, nhưng không phải là em trai của Sơn Tùng MTP đâu nhá. Mono đưa khán giả theo chân ba cô nữ sinh trung học trong câu lạc bộ Cinephoto. Họ cùng nhau rong ruổi khắp nơi khắp chốn để ghi lại khoảnh khắc và tận hưởng vẻ đẹp đời thường. Đại khái là một phiên bản anime chữa lành mà Yatsutabi phải lót dép mà học hỏi. Vì những gì mà Yatsutabi thiếu thì Mono có đủ, chỉ là chưa đến mức quá xuất sắc thôi. Dĩ nhiên với kiểu anime này thì sẽ không có câu chuyện rõ ràng hay thực sự tạo ra một đường dây gắn kết cho lắm. Bù lại, Mono ghi điểm nhờ sự đa dạng trong từng câu chuyện. Nào là tham gia cuộc thi ghé thăm đủ loại nhà hàng quanh tỉnh Yamanashi, quay video trượt ván xuống núi, có cả làm phim kinh dị theo kiểu POV nữa. Ba cô gái Satsuki, An và Sakurako có tính cách khác biệt nhưng bổ sung lẫn nhau, mang lại những tương tác tự nhiên và hài hước. Bên cạnh đó còn có những người lớn khá thú vị, nữ mangaka Haruno Akiyama và chú mèo Taisho, moto vlogger Kako Komada và họa sĩ manga Torayo Kurokuma, chuyên sáng tác các tác phẩm kinh dị. Tuy không hẳn là đem lại cảm giác mới lạ hay sâu sắc, nhưng nhìn chung họ làm tròn vai của mình và tạo được sự kết nối trong mối quan hệ giữa các nhân vật. Tuy nhiên, tinh thần cinephoto của họ lâu lâu bị lu mờ.
khi các nhân vật chỉ đơn giản là đi chơi mà không còn nhắc gì đến việc quay hay chụp nữa. Điều này đôi khi làm anime có vẻ như hơi lệch trọng tâm một chút, dù may mắn là không đáng kể. Tương tự với style healing chữa lành đó, thay chụp ảnh bằng nấu ăn thì ta có Food for the Souls. Y như cái tên, bộ này là món ăn tinh thần đúng nghĩa luôn. Nói chung thì cũng giống như câu lạc bộ Cinephoto thôi. Chúng ta sẽ theo chân một nhóm nữ sinh thành lập câu lạc bộ nghiên cứu ẩm thực và hành trình nấu ăn chữa lành của họ. Sao lúc nào mấy bộ kiểu này cũng có một cái thiết lập là cùng nhau mở câu lạc bộ thế nhỉ? Không còn cách theo đuổi đam mê nào khác nữa sao ta? Khác cái là bên Mono thì có đa dạng hoạt động hơn một chút, nên chủ đề về quay chụp đôi khi không được chú trọng. Còn Food for the Souls thì khá tập trung vào chủ đề nó chọn. Nhân vật mỗi người một kiểu nhưng vẫn có sự gắn kết. Câu chuyện đơn giản nhưng vừa đủ, không lố lố ảo ảo. Xem chill chill thay thế Doraemon mỗi bữa cơm cũng được. Trong khi phần lớn anime chủ đề thể thao thường xoáy sâu vào những trận đấu căng thẳng, mấy đối thủ truyền kiếp hay áp lực cạnh tranh nảy lửa, thì Catch Me at the Ballpark lại mang đến một góc nhìn đời thường hơn nhưng cũng mới lạ hơn. Hãy tưởng tượng xem, bạn đang xem Inazuma Eleven nhưng thay vì tập trung vào Mamoru và đồng đội đang tung chiêu pháp màu mẻ trên sân, ống kính lại hướng về phía người bình luận viên, anh lao công đang kỳ cọ sàn hay cô bán đậu phộng trên khán đài. Anime này chỉ đơn giản kể về một cô gái bán bia trong sân vận động bóng chày. Tất nhiên, các cầu thủ vẫn xuất hiện nhưng chỉ vung gậy đánh bóng thôi, chứ gọi là nhân vật phụ thì lại sàng quá. Anime khai thác những gì diễn ra trước và sau trận đấu, cảm xúc của khán giả hay lòng trung thành của họ đối với đội bóng. Thế nên, ngay cả khi bạn không thích thể thao, bạn vẫn có thể thấy hứng thú với bộ phim nhờ hướng đi khác biệt này. MVP của chúng ta thì rõ ràng là nữ chính, được thiết kế một ngoại hình khá dễ mến. Cô cũng mang đến một nguồn năng lượng và sự cuốn hút rất vui tươi sảng khoái. Hoạt họa thì cũng bình bình thôi, vì nó giống slice of life hơn là anime thể thao, nên cũng không nhất thiết phải màu me làm gì. Chừng nào là anime thể thao mà xài cáp cắt như khóa xanh nào đó thì mới đáng ăn gạch. Tôi cũng không khuyến khích cày một mạch hết cả bộ, vì tình tiết khá chậm và bạn sẽ dễ chán đấy. Nếu bạn là người yêu thích những câu chuyện kiểu công chúa Disney thì The Two Perfect Saints chắc chắn sẽ mang lại cảm giác quen thuộc với một công thức cổ điển nhưng luôn có hiệu quả. Bộ anime này xoay quanh hai chị em nhà Adenauer, Philia và Mia. Philia và em gái Mia đều là thánh nữ. Một ngày, Philia bị chính vị hôn phu và vương quốc mình tận tâm phụng vụ ruồng bỏ. Nhưng cô may mắn tìm thấy một cuộc sống mới, nơi tài năng và lòng tốt của cô được trân trọng. Trong khi đó, cô em gái Mia thì vẫn ở vương quốc, nhưng do cô thực hiện công việc một cách quá hoàn hảo nên có thể bị phản đam bất cứ khi nào. So với Philia, Mia còn có phần nổi bật hơn với câu chuyện trả thù vương quốc và nỗi áp lực kế thừa vị trí thánh nữ. Nhiều người còn lầm tưởng rằng đây là một hành trình báo thù, trong khi thực chất bộ này khai thác cốt truyện chia đôi, xen kẽ giữa hai quốc gia và hai góc nhìn của hai chị em. Vì vậy, họ là những nhân vật được xây dựng khá chi tiết, trả bù cho mấy nhân vật phụ làm nền đúng nghĩa. Tuy vậy, hai tập phim cuối làm tôi hơi hụt hẫng so với những gì nó đã làm được ở toàn bộ các tập trước. Dù không thực sự nổi bật hay gây ấn tượng mạnh, nhưng về tổng thể thì bộ này vẫn dễ nhìn, dễ xem. Còn bây giờ, hãy di chuyển lên một nấc thang cao hơn. Rank A là ánh hào quang, là những bộ có thể gọi là hay và đáng xem của mùa. My Hero Academia Vigilantes. My Hero Academia thì chắc không cần phải giới thiệu thêm nữa. Nhưng bản spin-off mới Vigilantes thì có lẽ lại cần, đặc biệt là với những ai không quá thích bản gốc mà lỡ tay bấm pass qua một câu chuyện giàu chiều sâu hơn hẳn. Vigilantes lấy bối cảnh vài năm trước chuyện gốc, xoay quanh nhân vật Koichi Himawari, lại là một fanboy ôn mai chính hiệu khác và cũng không thể vào UA vì cái cuốc phế lòi của cậu. Nhưng Koichi không ngồi yên mà vẫn tự mình dùng cuốc để làm những việc tốt hàng ngày. Sau một lần được Knuckle Duster giải cứu khỏi một cuộc ẩu đả, cùng với nhau họ team up để truy tìm nguồn gốc của một loại thuốc nguy hiểm. Và thế là chúng ta có một Batman điên khùng bắt tay với một Peter Parker phiên bản Nhật Bản. Đồng hành cùng họ còn có Pop Step, một cô nàng idol dễ thương nhí nhảnh với năng lực bật nhảy cao. Bạn có thể thấy những nhân vật chính chẳng có ai có lấy cái cuốc nào đáng gờm trong chiến đấu. Hoặc như Knuckle Duster là chơi hệ thuần vật lý luôn. Vigilantes không xoay quanh siêu năng lực hào nhoáng mà chỉ tập trung vào những con người bị đẩy ra ngoài lề xã hội anh hùng nhưng vẫn âm thầm chiến đấu vì chính nghĩa, y như ý nghĩa của từ Vigilante. Chính vì vậy, tôi thấy hành trình phát huy lợi thế từ điểm yếu của Koichi trở nên gần gũi và truyền cảm hứng hơn cả Izuku rất nhiều. Về mặt đồ họa, phần anime vẫn do Studio Bones phụ trách và chất lượng thì vẫn không có gì để bàn. Các phân cảnh hành động thì chú trọng chuyển động vật lý hơn là hiệu ứng năng lực, vì thực ra năng lực trong bộ này có là cái khỉ khô gì đâu. Thêm vào đó có những phân cảnh bê y nguyên chất liệu comic Mỹ vào.
khiến tôi thấy cứ như là đang đọc DC hay là Marvel Comics ấy. Cũng hay hay. Thực ra về Fire Force thì cũng không có quá nhiều cái để nói, vì series này cũng nổi, chất lượng cũng ổn. Season này chỉ tiếp nối những gì đã làm được ở các mùa trước thôi. Do đã gần đến hồi kết, season này tập trung sâu hơn vào việc giải đáp những bí ẩn cốt lõi của thế giới Fire Force, đặc biệt là về Adola Burst và sự thật đằng sau đại thảm họa. Câu chuyện trở nên phức tạp và đen tối hơn, khai thác các khía cạnh tâm lý sâu sắc của các nhân vật. Tuy căng thẳng ngày càng leo thang, nhưng miếng hài thì không thiếu, nhất là những phân cảnh Tamaki lộ underwear vốn đã trở thành thương hiệu. Chất lượng đồ họa thì vẫn như thế, lúc pick thì vẫn cứ pick, nhưng lúc bình bình thì vẫn bình bình. Dù có một vài cảnh hơi trượt khỏi với kỳ vọng, chẳng hạn như trận Shinra với Burst, nhưng tổng thể vẫn duy trì chất lượng visual đặc trưng của Fire Force. Ngoài ra thì tôi thấy khá ấn tượng với tập 12, khi sự thật về thế giới được tiết lộ. Cách sử dụng đồ họa 2D xen lẫn với các hình ảnh đời thực, đã vậy còn trắng đen khiến tự dưng cả bộ rợn rợn hơn hẳn. Giống y như đang coi mấy video sự thật về thế giới mà bạn có thể chưa biết trên TikTok ấy. Black Butler Emerald Witch Arc là mùa thứ 5 trong loạt phim tay ở đỡ đen Sebastian cùng cậu chủ fanboy là Phantom Hive. Lần này họ tạm rời khỏi London để đi công tác tới một làng quê Đức toàn phụ nữ sinh sống, nơi tin đồn về phù thủy và lời nguyền trong khu rừng người sói đang khiến người dân thi nhau đắp chiếu một cách bí ẩn. Tại đây, họ đến ngôi làng hẻo lánh Wolfschlag. Họ gặp Sieglinde Sullivan, một cô phù thủy trẻ tuổi đứng đầu ngôi làng cùng với quản gia là Wolfram Gelzer. Khi cuộc điều tra tiến triển, họ khám phá ra thực chất cả ngôi làng này ẩn giấu một bí mật kinh hoàng liên quan đến quá khứ của Sullivan. Xưa đến giờ thì các phi vụ của chủ tớ nhà Phantom Hive luôn có đặc sản là những cú plot twist hé mở sự thật. Cái nào cái nấy đều đạc đạc bủ bủ. Arc này cũng không phải là ngoại lệ. Thay vì đơn thuần phá án, câu chuyện của Sullivan đặt ra nhiều câu hỏi về đạo đức, sự thao túng và kiểm soát tư tưởng từ hệ thống cầm quyền. Điều khiến tôi thích thú nhất là mấy pha lột xác của người làm nhà Phantom Hive. Thằng cu làm vườn có thể chất phi thường, cô nàng hầu gái tỉa phát nào ngọt phát đấy. Ông già quản gia trông lù đù mà vung kiếm phát là chém bay cả đạn. Đúng là chủ nào tớ nấy, điên hết cả phần thiên hạ. Thực ra thì so với manga, anime có một vài bước thụt lùi khi kéo dài nhịp độ, giãn mạch truyện, và phong cách hoạt họa cũng bị cho là làm mất đi cái hồn vốn có, dù vẫn giữ đúng đặc sản của Hắc quản gia là chất gothic đậm đặc. Cá nhân tôi thấy hay, vì tôi vẫn cảm nhận được đường dây câu chuyện, bầu không khí và đầy đủ cá tính nhân vật, nên không có lý do gì để có thể xếp nó thấp hơn được cả. Tuy tôi không định nói rằng bộ này có chiều sâu hay là một tác phẩm được viết quá nghiêm túc, sâu sắc gì đâu, nhưng thành thật mà nói, Witch Watch là một trong những anime vui nhất mà tôi đã xem trong mùa này. Bộ này bắt đầu với cô phù thủy tập sự là Nico khi cô chuyển đến sống tại nhà của người bạn thời thơ ấu Morihito. Cậu này thì thực ra là một con ogre. Lắm tình huống hài hước, trớ trêu xảy ra khi họ dùng sức mạnh của mình để giúp đỡ mọi người xung quanh. Vì Nico thì không phải lúc nào cũng biết hết những tác động và tác dụng phụ mà phép thuật của cô sẽ gây ra. Còn sức mạnh ogre của Morihito thì rõ là tiền đề cho sự hài bựa rồi. Witch Watch biết rõ mình là một bộ rom-com fantasy nhẹ nhàng hài hước và nó làm cực kỳ tốt điều đó. Các yếu tố phép thuật siêu nhiên được dùng để quăng miếng chứ không lạm dụng tạo drama gì cả. Chemistry của cặp Nico và Morihito thì cũng được xây dựng tự nhiên, không cưỡng ép. Ngoài ra, các nhân vật phụ cũng đều có mảng miếng riêng, dù không quá nhiều. Nhưng miếng hài gần gũi, đôi khi châm biếm nhẹ về cuộc sống tuổi teen, như thể đang tương tác trực tiếp với khán giả vậy. Một trong những điểm thú vị nhất của Witch Watch chính là cách nó chèn các màn cameo và tham chiếu của các bộ khác. Từ Kimetsu no Yaiba đến Hunter x Hunter, Attack on Titan hay Dragon Ball. Những màn cameo kiểu thế luôn là một công cụ hữu hiệu, khơi dậy sự hứng thú của khán giả. Đối với những ai chưa biết thì tác giả bộ này từng là trợ lý của tác giả bộ Gintama. Mà Gintama cháo heo lòng lợn thập cẩm tiết canh như thế nào thì các bạn cũng biết rồi đấy. Và một trong những điều tôi cực kỳ ấn tượng là cách họ sử dụng phần animation chưa hoàn thiện cho phần opening trong tập 3. Cứ như thể là bị muộn deadline vẫn phải chiếu cho đúng lịch ấy. Nhưng qua đó mà tôi có thể thấy được công sức mà đội ngũ sản xuất đã bỏ ra, cũng như tình yêu mà họ dành cho đứa con của mình. Cộng 100 respect. Tiếp đến là một cái tên đã từng bị lôi lên bản cân không ít lần với Tokyo Revenger, Windbreaker. Bộ này kể về một đám nhóc cấp 3, giao diện côn đồ nhưng cấu hình good boy, dùng nắm đấm để bảo vệ trật tự an ninh của thị trấn. Sau này có đòi thống trị Nhật Bản hay không thì không biết. Mùa 2 này tập trung vào trận chiến với băng đảng của Kills và biến cố ở phố đèn đỏ. Về căn bản thì vẫn là Sakura cùng đồng bọn oánh nhau bảo vệ bạn bè, bảo vệ mọi người xung quanh thôi.
Nhưng phần này mới giống như điểm khởi đầu thực sự của cả series, khi chúng ta lần đầu tiên có một phản diện đứng đằng sau giật dày mọi sự kiện. Mùa đầu thì chủ yếu giới thiệu bối cảnh rồi nhân vật, nhưng từ đây thì các nam sinh Bofurin đã có một mục tiêu và đối thủ rõ ràng để hướng đến. Thực ra để mà nói thì plot của Windbreaker không quá drama, cài cắm plot twist hay thách thức suy luận gì cả, cũng chẳng đánh đấm dồn dập. Cốt lõi của Windbreaker là một câu chuyện về sự chấp nhận bản thân, và đây cũng là một trong những bộ anime hiếm hoi khắc họa các mối quan hệ lành mạnh giữa các cậu chàng tuổi teen một cách tự nhiên và tinh tế. Tôi rất ấn tượng với các bộ phim thể hiện sự bao dung đối với những người đồng tính như Tsubakino. Hàng loạt tuyến truyện phụ, từ tình bạn đến tình yêu đều được thể hiện khá tốt. Cloverworks thì có cái nét nhân vật đẹp từ xưa giờ rồi, nhưng animation bùng nổ mượt mà hay không thì còn tùy. Với Windbreaker mùa này, mặc dù là shonen đánh đấm nhưng vẫn được ưu tiên khai thác tâm lý hơn, nên các trận đánh dừng lại ở mức xem được thôi. Chúng ta đã có thanh gươm diệt quỷ rồi, và giờ có thêm thanh kiếm của thợ săn quỷ Kijin Gentosho. Bộ này cũng hay bị đem lên bảng cân với Kimetsu no Yaiba, vì setting ban đầu đều là hai ông anh có cô em gái hóa quỷ, nhưng mà ngoài điểm đó ra thì tôi không thấy thêm điểm nào giống nhau cả. Nếu không muốn nói là trái ngược hoàn toàn. Kijin Gentosho xoay quanh Jinta, một kiếm sĩ kiêm hộ vệ cho vù nữ Shirayuki. Em gái cậu Suzune vốn là quỷ nhưng sống dưới lốt người. Bi kịch xảy ra khi Suzune hiểu lầm Shirayuki NTR anh trai mình, nổi điên rồi cho Shirayuki vào hội sọ rửa. Sau vụ đó hai anh em hiểu lầm nhau rồi Suzune bỏ đi, còn Jinta thì bắt đầu hành trình làm lãng nhân diệt quỷ. Nhờ hấp thụ sức mạnh từ một con quỷ, anh trở thành quỷ nhân và sống lang thang suốt 170 năm, nhận các job freelance trừ tà, vừa diệt quỷ, vừa thu thập năng lực, vừa suy ngẫm về nhân tình thế thái. Bộ này mở bát đã làm quả tập 1 cả 1 tiếng đồng hồ, kèm với tình tiết cua ngoặt không lường trước. Nhưng từ đó về sau, Kijin Gentosho không đi sâu vào những màn combat, mà thay vào đó chọn một lối kể chuyện lặng lẽ và thấm thía hơn. Không có chuỗi hành trình leo rank hay đánh boss như các shonen thông thường. Bộ phim dẫn dắt người xem qua từng lát cắt thời gian, từ năm 1840 thời Tenna đến năm 2010 thời Heisei. Kijin Gentosho kể về những cuộc gặp gỡ, chia ly và những mảnh ký ức mà Jinta tích lũy qua nhiều thế hệ con người. Có lẽ cũng vì nội dung không quá chú trọng vào đánh đấm, nên chuyển động đôi lúc còn bị đơ. Càng về sau đánh càng ít, nghĩ càng nhiều, nên đồ họa không có gì gọi là bùng cháy dữ dội cả. Vậy nên nếu bạn đang tìm một bộ anime rực lửa, dễ nắm bắt với những pha đánh đấm mát mắt, thì Kijin Gentosho không hợp cả đâu. Dù vẫn xem ok chứ không lỏ đâu nhá. Khi phần lớn anime ngày nay đều chuyển thể từ light novel hoặc manga, thì một bộ anime lấy nguyên tắc từ tiểu thuyết văn học đầu thế kỷ 20 quả là của hiếm. Tin tôi đi, riêng với Anne Shirley thì bạn nên cho nó một cơ hội. Anne Shirley là một bộ anime được chuyển thể từ tác phẩm kinh điển Anne of Green Gables của nhà văn Lucy Maud Montgomery, hay thường được biết đến với cái tên Anne dưới trái nhà xanh. Câu chuyện bắt đầu khi cặp anh em độc thân lớn tuổi Matthew và Mariella Cuthbert quyết định nhận nuôi một cậu bé mồ côi để đỡ đần việc nhà. Thế nhưng do nhầm lẫn, họ lại đón về một cô bé 11 tuổi, chính là Anne Shirley. Cô có mái tóc màu đỏ rực, cái miệng hoạt động 24/7 và có đầu óc tưởng tượng phong phú. Mới đặt chân đến Green Gables, Anne đã phải đối mặt với sự ghẻ lạnh của Mariella, sự dò xét của dân làng và cả nỗi cô đơn bám dịt lấy mình. Tuy nhiên, bằng sự chân thành và cái nhìn luôn lạc quan, Anne dần khiến những người xung quanh cô thay đổi. Mỗi tập phim là một lát cắt trong hành trình trưởng thành của Anne, từ một cô bé mồ côi nhiều tổn thương đến một thiếu nữ mạnh mẽ nhân hậu, có thể truyền cảm hứng cho người khác. Chắc chắn là không nên bỏ qua nếu bạn thích cái vibe miền quê châu Âu thơ mộng xen lẫn chút gì đó hoài cổ. Tôi khá thích việc tập 5 của series này đã có những điều chỉnh về mối quan hệ được cho là không phù hợp giữa thầy giáo Phillips và học sinh Prissy Andrews trong tiểu thuyết gốc. Với phần hình ảnh được đánh giá cao và nội dung trung thành nhưng vẫn có chọn lọc với tinh thần bản gốc, Anne Shirley khẳng định vị thế là một trong những bản truyền thể anime đáng xem nhất của năm 2025. Nếu bạn đã mệt mỏi với chuyển sinh 7749 kiếp, anime đánh đấm phép thuật hay tình cảm học đường đậm mùi fan service, thì Apocalypse Hotel chính là món khai vị kỳ lạ mà bạn nên thử. Bộ phim lấy viễn cảnh khi trái đất rơi vào ngày tận thế và loài người buộc phải rời khỏi đây để tồn tại. Nhưng một nhóm robot vẫn ở lại đây để tiếp quản cho một khách sạn, chờ đợi ngày nào đó nhân loại quay trở về. Apocalypse Hotel đi vào những chi tiết rất nhỏ, rất đời. Nhân vật trung tâm là Yachiyo, robot quản lý vận hành khách sạn. Cô hàng ngày vẫn thực hiện những công việc ghi chép bảo trì, lau bụi mặt quầy, hàng tá công việc để giữ cho khách sạn vẫn sạch bong dù chả có ai đến ở. Vì đó là tất cả những gì robot được lập trình để làm. Nếu bạn đang nghĩ tới Wall-E của Pixar thì tôi cũng vậy đấy. Về những vị khách của khách sạn, đó có thể là một chú Tanuki ngoài hành tinh,
hay một con robot đánh mất mục đích sống. Thực tình thì chúng cứ đến với khách sạn và thế thôi. Có khi còn chẳng nói năng gì và cũng chả hiểu lắm về những gì chúng đang được phục vụ. Nhưng những nhân viên robot thì vẫn làm công việc của mình, đón tiếp khách, rồi bye bye khi vị khách rời đi. Cứ như vậy, mỗi cuộc gặp lại là một phép ẩn dụ nào đó mà bạn phải tự thân nghiền ngẫm để hiểu. Apocalypse Hotel cho ta một cái nhìn vào vòng lặp vô tận của thói quen, là câu hỏi về ý nghĩa của sự tồn tại trong một thế giới đã dần chìm vào quên lãng. Nhiều người ví bộ này dùng để thiền và tôi thấy cũng không sai là mấy. Về mặt hình ảnh thì Apocalypse Hotel không đến mức gây choáng ngợp nhưng cũng không hề cầu thả. Background được vẽ rất chi tiết, rậm rạp và phủ đầy thực vật như một sự đối lập thị giác với nội thất khách sạn vẫn còn nguyên vẹn, phản ánh chân thực một thế giới hậu tận thế trống trải, có gì đó man mác buồn. Mùa xuân này cũng mang đến một siêu phẩm mới, Uma Musume Cinderella Grey. Đây là bản chuyển thể từ manga ngoại truyện cùng tên mà rất nhiều fan xem là một trong những câu chuyện hay nhất trong toàn bộ thương hiệu Uma Musume. Lên anime thì nó cũng hay không kém. Nếu bạn chưa từng nghe qua, thì thế giới của Uma Musume là nơi tất cả những con ngựa đua nổi tiếng có được hình hài của những cô gái trẻ trung năng động. Nghe cái thiết lập có vẻ đồn đậm thế thôi, nhưng xem rồi mới thấy nó cũng ra gì vào này nọ đấy. Bối cảnh của Cinderella Grey diễn ra tại thành phố Gifu, Nhật Bản năm 1987, khi cô nàng nhân vật chính Oguri Cap đặt chân đến trường đua Kasamatsu để bắt đầu hành trình trở thành huyền thoại. Ngay từ tập đầu, phim đã chinh phục người xem với một nhân vật chính vừa mộc mạc vừa tài năng, sống chỉ vì một điều là chạy. Suốt chặng đường, ta sẽ thấy Oguri từng bước phấn đấu để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Nhưng Cinderella Grey không xây dựng nhân vật bằng năng lượng tích cực một chiều, mà bằng cả những vết nứt nội tâm, từ mặc cảm, cô độc đến nỗi đau bị lãng quên. Những màn đua được thể hiện gay cấn như thể những trận chiến sinh tồn vậy, nơi áp lực, chiến thuật, ý chí được đẩy lên cao độ. Hơn nữa, các nhân vật nữ không bị sexual hóa một cách lố bịch. Phần hoạt hình và hiệu ứng âm thanh truyền tải trọn vẹn cảm giác tốc độ, sức mạnh trong từng sải chân. Bạn nghĩ một bộ phim xoay quanh những cô gái mang hình tượng ngựa đua sẽ bị làm sơ sài chỉ để phục vụ fan service? Nếu thế thì xem bộ này để xem studio cúc khét cỡ nào nhé. Anime Summer Pockets là bản chuyển thể từ một visual novel của Key, một cái tên nổi tiếng đứng đằng sau những con hàng kinh điển như Canon, Air, Clannad, Angel Beats. Câu chuyện xoay quanh Hairi Takahara, một nam sinh rời thành phố đến sống tại hòn đảo nông thôn Torishirojima sau khi người bà đã qua đời. Cậu tìm về căn nhà của bà để lo chuyện thanh lý đồ đạc và từ đó gặp một loạt cô gái mỗi người một kiểu. Trước hết, đây là một visual novel mang nhiều yếu tố bí ẩn, nhưng đừng mong mỏi mọi thứ sẽ được giải thích rõ ràng ngay từ đầu. Như cái style muôn đời của Key thì bạn sẽ không bị quăng thẳng vào một câu chuyện rối rắm. Họ luôn muốn khán giả gắn bó với cuộc sống đời thường của nhân vật trước, để đến khi drama thực sự xảy ra thì sẽ đủ sức nặng để hạ gục con tim yếu đuối mỏng manh của bạn. Tùy theo tuyến nhân vật, mỗi cô gái đều có một câu chuyện riêng. Summer Pockets không nhồi nhét waifu ngay từ đầu, mà triển khai từ tốn, tự nhiên, giúp người xem thấu hiểu nhân vật. Các tuyến truyện dần hội tụ và khép lại bằng câu chuyện chính của Shiroha. Cái kết thì không hẳn là mất mát, mà là sự trưởng thành sau chia ly. Một vài điều quý giá có thể sẽ phải tan biến, như những mùa hè tuổi thơ không bao giờ quay lại. Nhưng từ đó nhân vật chính mới học được cách trân trọng cuộc sống hiện tại và tiếp tục bước tiếp. Về mặt hình ảnh, Summer Pockets không màu mè hay kỹ xảo choáng ngợp, mà dùng bảng màu dịu nhẹ, ánh sáng mềm mại để làm bật lên vẻ đẹp của mùa hè và bầu không khí của một vùng quê yên bình. Cách hòn đảo Torishirojima được ghi lại trên màn hình chắc chắn sẽ khiến bạn muốn xách ba lô lên và đi đến bãi biển ngay lập tức luôn đấy. Shoshimin Series là anime chuyển thể từ loạt tiểu thuyết bí ẩn của Honobu Yonezawa. Mùa 1 đã được phát sóng vào năm 2024. Câu chuyện xoay quanh hai học sinh trung học, Kobato Jogoro và bạn cùng lớp Yuki Osanai. Cả hai hứa với nhau sẽ trở thành những người bình thường nhất có thể khi vào cấp 3. Nhưng dĩ nhiên là làm gì có chuyện đó. Ngay từ khi có cái ước mơ đó, chứng tỏ họ là con mồi hoàn hảo cho những sự vụ bất thường rồi. Nếu bạn xem bộ này mà thấy cái vibe của Hyoka dáng dấp đầu đầy thì chính xác rồi đó, vì hai bộ này cùng một tác giả mà. Nếu mùa 1 cảm giác nhẹ nhàng, có phần đơn điệu, thì mùa 2 này rời xa bước hẳn vào lãnh địa của một anime trinh thám thực thụ, xoay quanh hai vụ án lớn thay vì nhiều vụ nhỏ lẻ. Đầu tiên là sự kiện chuỗi phóng hỏa. Vụ thứ hai là tai nạn bỏ trốn thì có thể nói là hay nhất toàn bộ series. Lần đầu tiên, hai nhân vật tưởng như luôn kiểm soát mọi thứ lại thực sự bối rối và gặp khó khăn khi phán đoán tình tiết vụ việc. Yếu tố trinh thám trong Shoshimin cũng được thể hiện rất ok, chứ không kiểu nhân vật chính bước vào và biết hết mọi thứ như hai cái bộ rank C lúc nãy. Mọi chi tiết đều mang ý nghĩa nào đó, có thể là gợi ý, phát triển nhân vật hoặc một mảnh ghép góp phần tạo nên bức tranh toàn cảnh.
Bộ này cũng biết cách đặt trọng tâm vào hành trình suy luận hơn là chỉ chú ý đến thủ phạm hoặc sự thật cuối cùng. Cá nhân tôi rất thích tương tác giữa Kobato và Osanai. Cách họ hỗ trợ nhau qua từng vụ việc càng lúc càng trở nên phong phú và giàu cảm xúc hơn. Các nhân vật phụ như Tokiko, Umino và Hisaka đóng vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy Kobato và Osanai tiến gần hơn tới cái mục tiêu làm người bình thường mà họ mong muốn. Khâu sản xuất đóng vai trò cực kỳ quan trọng trong thành công của bộ phim. Từ tập đầu tiên của mùa 1 đến tập cuối cùng của mùa 2, tôi hoàn toàn bị chinh phục bởi phần hình ảnh và hoạt họa tuyệt đẹp của anime này. Phim có thể chuyển đổi linh hoạt cảm xúc từ căng thẳng, u ám đến nhẹ nhàng, sâu lắng chỉ qua cách phối màu và diễn hoạt. Kowloon Generic Romance là một anime tâm lý tình cảm mang màu sắc viễn tưởng độc đáo. Lấy bối cảnh tại Cửu Long Thành, phiên bản hư cấu dựa trên khu ổ chuột nổi tiếng tại Hồng Kông cuối thế kỷ 19. Câu chuyện xoay quanh Reiko Kujirai, một nữ nhân viên bất động sản 32 tuổi, sống và làm việc trong thành phố này, bên cạnh người đồng nghiệp trẻ tuổi trầm lặng Hajime Kudo. Thoạt đầu thì có vẻ như đây là một rom-com công sở bình thường, nhưng phim nhanh chóng bẻ lái, hé lộ những lỗ hổng kỳ lạ trong ký ức của Reiko. Những giấc mơ lạ, cảm giác quen thuộc với những điều chưa từng trải và sự tồn tại của một bản thể Reiko khác. Từ đây, phim lồng ghép yếu tố bí ẩn và viễn tưởng, khiến người xem bị cuốn vào mê cung của ký ức và có khi còn chả chắc chắn về thế giới và con người đang tồn tại. Yếu tố tình cảm thì không hề bị đá ra chuồng gà mà vẫn được khai thác sâu sắc qua từng ánh nhìn, câu thoại và cả sự gần gũi thể xác đầy tinh tế. Không mang tính fan service rẻ tiền mà như một cách để thể hiện sự kết nối giữa các nhân vật. Điều đặc sắc nhất của truyện tình Cửu Long là world building không thể lẫn vào đâu được. Khung cảnh Cửu Long Thành trong phim được vẽ nên như một nhân vật thứ ba góp phần kể chuyện, đem lại cảm giác vừa hoài cổ, vừa lạ lẫm y như những mảng ký ức mơ hồ của Reiko. Không có cảnh hành động cháy nổ, cũng chẳng có CGI hoành tráng, nhưng background được chăm chút tỉ mỉ, từng biểu hiện mờ, còn ngõ tối, quán bar nhỏ đều có linh hồn riêng. Tất cả hiện lên sống động nhưng lại tĩnh lặng đến kỳ lạ, như thể thời gian bị đóng băng và con người thì đang sống trong một ký ức đã bị ai đó sao chép lại vậy, góp phần khơi mở ra những plot twist sau này. Và cuối cùng, xin phép được gọi tên những con hàng chất lượng cao nhất, những con hàng đủ tự tin để trả lời câu trình là gì mà là trình ai chấm. A thì mới chỉ là ánh hào quang thôi, còn S là sao sáng, là những vị tinh tú lấp lánh nhất và phải nói là pick nhất của mùa này. Trước tiên, phải kể đến Lazarus, dưới bàn tay phù thủy của đạo diễn huyền thoại Shinichiro Watanabe, cha đẻ của Cowboy Bebop và Samurai Champloo. Lazarus không đơn thuần là một câu chuyện khoa học viễn tưởng, mà là một trải nghiệm điện ảnh mang chiều sâu triết lý với phong cách độc đáo và cách kể chuyện đầy ẩn dụ. Câu chuyện bắt đầu vào năm 2049 khi tiến sĩ Skinner tạo ra Hapna, một loại thuốc kỳ diệu giúp con người không cảm thấy đau đớn. Nhưng 3 năm sau, ông bất ngờ tuyên bố thuốc này sẽ giết chết tất cả người dùng, nghĩa là gần như toàn nhân loại chỉ còn 30 ngày để sống. Một nhóm đặc biệt gồm 5 điệp viên mang tên Lazarus được thành lập với nhiệm vụ tìm ra Skinner trước khi thảm họa xảy ra. Thực ra thì tình tiết phim có thể nói là khá chậm. Tổng cả thể chỉ có 13 tập mà suốt hơn 10 tập, hành trình của nhóm Lazarus gần như không có tiến triển gì đáng kể trong việc tìm ra Skinner. Thay vào đó là những phi vụ tưởng như rất rời rạc, thực chất lại cài cắm rất nhiều thông điệp xã hội và nhân sinh. Từ việc bóc trần niềm tin mù quáng vào tôn giáo cực đoan với cảm hứng từ Midsommar đến những thông điệp về môi trường. Lazarus không nói toạc ra bất cứ điều gì cả, mà để bạn tự gắn kết từng manh mối như đang ghép từng mảnh của một bức tranh về bản chất thực sự của sự sống, cái chết và về cái giá phải trả cho một cuộc sống hạnh phúc giả tạo. Lazarus chọn lối thể hiện mang hơi hướng phim hành động Hollywood. Có những chi tiết điển hình của dòng phim hành động Âu Mỹ mà ai xem nhiều cũng sẽ thấy quen thuộc. Nhóm anh hùng xuất thân báo thù, những âm mưu chính trị được cài cắm, che giấu bí mật quân sự, những cuộc thử nghiệm lên con người và sát thủ bịt miệng nhân chứng. Tưởng đâu đang coi Mission Impossible không đó. Một điểm cộng của Lazarus nằm ở phần hoạt họa. Lazarus diễn ra trong một thế giới toàn cầu hóa nên bối cảnh được xây dựng rất đa dạng. Từ các dãy nhà cao tầng lộn xộn, các khu công nghiệp hoang tàn, tòa tháp kim loại lạnh lẽo cho đến những miền quê rừng núi, biển cả mênh mông. Không chỉ có background đẹp, Lazarus còn chú ý đến vật lý chuyển động. Những cảnh parkour của Axel là minh chứng rõ nhất, hoặc như pha dùng dây cắt tiết ngọt xớt của tay sát thủ, tất cả đều mượt như sân siêu. Không quá lời khi nói rằng Lazarus là một trong những anime hiếm hoi của mùa xuân 2025, hội tụ đủ cả chiều sâu, phong cách và bản sắc riêng mà bạn nhất định phải nhớ qua. Cái tên cuối cùng cũng là một cái tên có thể khiến nhiều người thắc mắc vì sao lại lọt vào đây. Xin giới thiệu, To Be Hero X. Tuy là một đồng hùa, tức là hoạt hình Trung Quốc, nhưng đây lại là một trường hợp hiếm hoi khi một tác phẩm có quy mô sản xuất, đội ngũ thực hiện và cách kể chuyện hoàn toàn tương thích với nhiều anime của Nhật. Với sự bắt tay giữa các studio cùng nhân sự sản xuất từ cả Trung và Nhật, thì To Be Hero X thực sự là đứa con lai chuẩn chỉnh đấy.
Hơn hết, nó cũng được công chiếu rộng rãi tại thị trường Nhật Bản và cũng thường xuyên nằm trong danh sách theo dõi của fan anime. Bộ phim lấy bối cảnh trong một thế giới nơi siêu năng lực được tạo ra từ niềm tin công chúng, một ý tưởng mới mẻ và sâu sắc. Nếu bạn được tin tưởng là anh hùng, bạn sẽ có sức mạnh như một anh hùng. Câu chuyện hiện tại tập trung vào việc khai thác từng thành viên trong top 10 hero. Có điều hơi khó nhằn một chút là phim đi theo cấu trúc kể chuyện phi tuyến tính, buộc khán giả phải tự ghép nối sự kiện để hiểu được diễn biến theo timeline. Tuy khoác áo siêu anh hùng, To Be Hero X thực chất là một tác phẩm phản tỉnh về xã hội và danh tính. Khi sức mạnh được đo bằng niềm tin, các siêu anh hùng trở thành sản phẩm truyền thông, không khác gì idol giới giải trí. Nhật có My Hero Academia, thì Trung cũng có My Hero Social Media. Dưới lớp vỏ hệ thống niềm tin đó, To Be Hero X kể những câu chuyện về hành trình khám phá bản sắc cá nhân, chẳng hạn như Lâm Lăng và Dương Trừng là hai minh chứng trái ngược nhau. Một bên thành công tìm lại chính mình, còn một bên bị kỳ vọng công chúng nuốt chửng. Hoặc như với Tiểu Thanh, khi người ta chỉ công nhận một người chỉ dựa vào lợi ích người đó có thể đem lại, thì còn cách nào để chứng minh được giá trị bản thân không? Không chỉ sở hữu câu chuyện độc đáo, To Be Hero X còn gây ấn tượng bởi animation kết hợp mượt mà giữa 2D và 3D. Mỗi cảnh hành động đều bá cháy bọ chét. Do đây là phim chung nên không có kiểu thiết kế nhân vật theo những style phá cách dị lạ, mà trái lại rất cân đối, nịnh mắt người nhìn. Âm nhạc của To Be Hero X cũng là một điểm cộng lớn khi có sự góp mặt của các tên tuổi làng soundtrack như Hiroyuki Sawano và Kota Yamamoto. Mỗi lần có mấy pha chiến căng cực mà còn được búp thêm quả nhạc nổi hết da gà da vịt, thì thiếu điều chỉ muốn lao vào đấm nhau hộ. Xếp con hàng này vào rank S thì tôi tin là không phí một tí nào cả. Như đã nói ngay từ đầu, thì nhìn chung về tổng thể, chất lượng các bộ ở mức ổn, xem cũng nhưng lại thiếu nhiều cái tên thực sự nổi bật để trở thành tâm điểm, hoặc bị underrated. Dĩ nhiên là chả bao giờ thiếu được mấy bộ ecchi hay isekai vô tri, nhưng cũng không thể phủ nhận những gương mặt giá trị như Lazarus, Kowloon Generic Romance hay To Be Hero X. Thôi thì may mắn là chúng ta cũng không cần phải tiếc nuối quá nhiều làm gì, bởi mùa hè sắp tới hứa hẹn sẽ là một cuộc đại náo đúng nghĩa với hàng loạt siêu phẩm được ra mắt. Cứ coi như mùa xuân là một khoảng lặng healing linh tâm hồn trước khi đến với một mùa hè bùng cháy đi nhé. Còn bây giờ thì nếu thấy video này hay và hữu ích thì nhớ để lại một like và một share để ủng hộ chúng mình. Đừng quên bấm nút subscribe, kèm theo nút chuông thông báo và nhớ đăng ký cả hội viên để không bỏ lỡ những video đánh giá cả một mùa anime tiếp theo nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. See ya!